Đây là một người đàn ông, anh ta mặc áo bạc màu, đeo ba lô, lội rừng ở Khánh Hòa, không mang máy móc hiện đại, không GPS xịn sò, chỉ có kinh nghiệm và niềm tin. Người ngoài sẽ nhìn thấy chắc là ông này đang đi kiếm củi hay là săn thú. Nhưng không, người đàn ông này đang đi tìm kiếm một thứ mà nếu tìm được, có thể sẽ đổi đời ngay trong một đêm. Đó là kỳ nam. Chỉ cần một mẩu nhỏ thôi, cỡ bằng nắm tay, giá trị có thể lên đến vài tỷ đồng. Nếu là khối lớn chất lượng cao, con số có thể nhảy vọt lên 10, 20, thậm chí 30 tỷ đồng mỗi cân. Nghe giống như trong phim, nhưng thực tế lại đã xảy ra không ít lần ở Việt Nam. Điều thú vị là thứ này không phải là vàng, không phải kim cương, mà cũng chẳng phải công nghệ cao gì. Nó là một phần của thân cây. Nhưng chính cái một phần của thân cây lại là kết tinh của hàng trăm năm, thậm chí của cả nghìn năm và của thiên nhiên. Vì sao kỳ nam chỉ là một khúc gỗ mà có giá bằng cả căn biệt thự? Trước tiên hãy đến với phần chính của câu chuyện này, đó là cây gió bầu. Đây là loại cây mọc phổ biến ở Đông Nam Á, trong đó Việt Nam được coi là một trong những vùng đất vàng của nó. Bình thường cây gió bầu cũng chỉ là một cái cây như bao cây khác, nhưng khi nó bị tổn thương, có thể do gió bão làm gãy cành, do côn trùng đục thân, do nấm hoặc do vi khuẩn xâm nhập, thì cây sẽ phản ứng bằng cách tiết ra một loại nhựa để tự bảo vệ. Loại nhựa này ban đầu chỉ là một lớp chất lỏng, nhưng theo thời gian, nó ngấm vào thớ gỗ, tích tụ lại và dần biến thành trầm hương. Đến đây thì nhiều người đã quen vì trầm hương vốn đã rất nổi tiếng rồi. Nhưng kỳ nam lại ở một đẳng cấp khác. Nó không đơn giản chỉ là nhựa ngấm vào gỗ, mà là nhựa ở một mức độ cực kỳ dày đặc, gần như là bão hòa. Khi bạn cầm một miếng kỳ nam, cảm giác không giống gỗ nữa. Nó mềm, có độ dẻo nhẹ, thậm chí có thể hơi nhún như sáp ong. Đó là dấu hiệu của lượng dầu cực cao bên trong. Điều đặc biệt nữa là mùi. Nếu trầm hương đã thơm thì kỳ nam là thơm ở một kiểu hoàn toàn khác. Mùi của nó không chỉ lan xa mà còn có chiều sâu, thơm ngọt, thơm dịu và càng ngửi càng thấy dính, càng thấy thích. Và có một điều mà dân trong nghề hay nói, đó là kỳ nam là thứ hiếm hoi có thể nhai được. Khi nhai nó có vị đắng nhẹ, sau đó chuyển sang cay, rồi cuối cùng là ngọt hậu. Rất kỳ lạ, nhưng chính điều này lại là một trong những cách phân biệt thật giả trong giới chơi kỳ nam. Như vậy, nếu trầm hương là gỗ có nhựa, thì kỳ nam đã là nhựa đến mức gần như không còn là gỗ nữa. Câu chuyện của kỳ nam không bắt đầu từ khi con người tìm thấy nó, mà nó bắt đầu từ hàng trăm năm trước, khi một cái cây vô tình bị thương giữa rừng sâu. Một vết thương nhỏ thôi, nhưng lại là khởi đầu của một hành trình dài. Nhựa bắt đầu tiết ra, chậm rãi, từng chút một, không có gì xảy ra ngay lập tức, không có phép màu nào trong vài tháng hay vài năm. Tất cả diễn ra cực kỳ chậm, đến mức con người gần như không thể cảm nhận được. Thời gian trôi qua, nhựa tích tụ dần, 10 năm, 20 năm, 50 năm vẫn chưa đủ. Phải đến hàng trăm năm, thậm chí cả nghìn năm, quá trình này mới đạt đến mức chín muồi để tạo thành kỳ nam. Và ngay cả khi đã đủ thời gian, chưa chắc đã có kỳ, vì còn phụ thuộc vào hàng loạt yếu tố khác như môi trường, vi sinh vật, khí hậu và độ ẩm. Chính vì vậy, xác suất để một cây gió bầu trở thành cây có kỳ nam là cực kỳ thấp. Người trong nghề thường nói rằng hàng triệu cây mới có một cây có kỳ, và trong cái cây đó chưa chắc toàn bộ đều là kỳ, có khi chỉ là một đoạn nhỏ nằm sâu trong lõi. Thế nên bạn sẽ hiểu vì sao kỳ nam lại hiếm đến vậy. Nó không phải là thứ có thể trồng đại trà, không phải là thứ có thể sản xuất công nghiệp. Nó giống như một tai nạn may mắn của thiên nhiên, và chính sự ngẫu nhiên đó mới tạo ra giá trị của kỳ nam. Vậy nhiều người sẽ hiểu đơn giản là kỳ nam hiếm thì đắt. Nhưng kỳ nam không chỉ đắt vì hiếm, nó đắt vì hội tụ nhiều yếu tố cùng lúc, giống như một món đồ vừa hiếm, vừa đẹp, vừa có công dụng, lại vừa có câu chuyện ở phía sau và nhu cầu lớn. Trước hết là độ hiếm. Nếu vàng có mỏ, kim cương có thể khai thác và thậm chí sản xuất nhân tạo, thì kỳ nam gần như không có nguồn cung ổn định. Không có công nghệ nào trên thế giới hiện nay có thể tạo ra kỳ nam với chất lượng tương đương tự nhiên. Điều này khiến nó trở thành một trong những vật liệu hiếm hoi nhất mà con người biết đến. Thứ hai là hàm lượng dầu. Đây vốn là linh hồn của kỳ nam. Càng nhiều dầu thì giá càng cao. Những miếng kỳ nam tốt có thể chứa lượng dầu dày đặc đến mức nhìn như sáp. Khi đốt chỉ cần một lượng rất nhỏ cũng đủ làm thơm cả căn phòng. Mùi thơm của nó lan nhẹ nhàng và rất sâu. Khi nói đến kỳ nam, nếu chỉ dùng ở chữ thơm thì lại là quá thiếu. Thứ được coi là quý giá không phải là mùi dễ chịu đơn thuần, mà vì nó tạo ra một trạng thái rất đặc biệt cho con người, giống như là làm chậm lại nhịp sống. Trong Đông y, kỳ nam được xếp vào nhóm dược liệu có tác dụng điều hòa cơ thể. Người xưa tin rằng khi đốt kỳ nam hoặc dùng dưới dạng thuốc, hương của nó có thể giúp thần kinh thư giãn, giảm căng thẳng, dễ ngủ hơn, ngủ sâu, ngủ êm ái và sáng dậy thấy đầu óc rất nhẹ. Một công dụng khác mà Đông y cũng hay nhắc đến đó là hỗ trợ tim mạch và khí huyết. Kỳ nam được cho thôi là giúp hành khí, tức là giúp cho dòng năng lượng trong cơ thể lưu thông tốt hơn. Rất trừu tượng,
Nhưng hiểu đơn giản là khi cơ thể không bị tắc nghẽn, bạn sẽ thấy nhẹ người, dễ chịu và ít mệt mỏi hơn. Chính vì vậy ngày xưa những người có điều kiện thường dùng kỳ nam trong các bài thuốc quý hoặc đơn giản là đeo bên người như một cách để dưỡng thân. Không chỉ dừng ở y học, kỳ nam còn bước vào một lãnh địa khác, đó là thiền định. Đây là nơi mà giá trị của nó được đẩy lên hẳn một tầm cao mới. Những người ngồi thiền rất coi trọng môi trường xung quanh, đặc biệt là mùi hương, và kỳ nam thì mang đến cái này. Còn trong đời sống tâm linh, kỳ nam mang một ý nghĩa khác. Nó thường xuất hiện trong các nghi lễ cúng bái, ở chùa hoặc ở những không gian thờ tự trang nghiêm. Người ta tin rằng hương của kỳ nam sạch, không tạp nên phù hợp để kết nối giữa con người với thế giới tâm linh. Khi đốt lên, không chỉ tạo mùi thơm mà còn tạo ra một không gian yên tĩnh, trang trọng, giúp con người nói nhỏ lại và đi nhẹ hơn. Cuối cùng là phong thủy, thứ mà nhiều người hiện đại cũng rất quan tâm. Kỳ nam được cho là có khả năng tụ khí, tức là giữ lại năng lượng tốt trong không gian sống. Nhiều người thường đeo vòng kỳ nam không chỉ vì nó đẹp hay vì nó giá trị, mà vì cảm giác an tâm nó mang lại. Nói một cách dễ hiểu, công dụng của kỳ nam không nằm ở chỗ nó chữa được bệnh gì cụ thể, mà nằm ở việc nó tác động đến trạng thái của con người, từ cơ thể đến tinh thần, từ đời sống thường ngày đến tâm linh. Nó tạo ra một sự cân bằng mà không phải thứ gì cũng làm được, và chính điều đó mới là lý do khiến nó trở nên đặc biệt đến vậy. Cuối cùng là yếu tố thị trường. Đặc biệt là thị trường Trung Quốc, nơi có một tầng lớp cực kỳ giàu có sẵn sàng chi tiền cho những thứ hiếm và mang tính biểu tượng. Thì ở đây, kỳ nam trở thành một món đồ không chỉ để tiêu dùng mà còn thể hiện đẳng cấp. Một chiếc vòng tay làm từ kỳ nam có thể có giá vài tỷ đồng mà vẫn có người mua. Khi tất cả những yếu tố này cộng lại, hiếm, đẹp, có công dụng, có câu chuyện, lại liên quan đến tâm linh, rồi lại có người mua, thì mức giá vài chục tỷ mỗi cân bắt đầu trở nên cũng hợp lý một tí. Hãy nói về các loại kỳ nam. Trong thế giới kỳ nam không phải tất cả đều giống nhau, người ta phân loại dựa trên màu sắc và mỗi loại lại có giá trị khác nhau. Bạch kỳ là loại hiếm nhất, màu trắng, mềm, lượng dầu cực cao. Đây là loại mà dân chơi trầm coi như hàng huyền thoại, không phải cứ có tiền là mua được mà phải có duyên. Thanh kỳ có màu xanh, mùi thơm rất sâu và được đánh giá rất cao. Bạch kỳ là đỉnh thì thanh kỳ là sát đỉnh. Những miếng thanh kỳ đẹp thường được săn lùng rất gắt. Huỳnh kỳ thì có màu vàng, nhìn gần giống sáp ong. Đây là loại phổ biến hơn một chút nhưng vẫn rất hiếm so với trầm hương thông thường. Hắc kỳ có màu đen, cứng hơn nhưng vẫn giữ được giá cao. Với người không quá khó tính, hắc kỳ vẫn là một lựa chọn cực kỳ đáng giá. Mỗi loại kỳ nam giống như một phân khúc trong thế giới siêu xe. Có những loại hiếm đến mức chỉ tồn tại vài chiếc trên thế giới, có loại dễ tiếp cận hơn một chút, nhưng tất cả đều thuộc về một đẳng cấp mà không phải ai cũng chạm tới. Một điều mà không nhiều người biết, Việt Nam chính là một trong những nơi có kỳ nam chất lượng cao nhất thế giới. Những vùng như Khánh Hòa, Quảng Nam, Phú Yên từ lâu đã nổi tiếng trong giới săn trầm. Kỳ nam ở đây được đánh giá cao không chỉ vì độ hiếm mà còn vì chất lượng. Nhiều người trong nghề cho rằng kỳ nam Việt Nam có mùi đậm hơn hẳn so với các khu vực khác. Chính vì vậy, từ hàng trăm năm trước, kỳ nam Việt Nam đã được buôn bán sang Trung Quốc, Nhật Bản, Trung Đông. Nó không chỉ là một sản vật mà là một phần của mạng lưới thương mại quốc tế. Nói về kỳ nam mà không nhắc đến những người đi tìm nó thì thiếu mất một nửa câu chuyện. Họ được gọi là phu trầm, những người sống giữa rừng đi tìm thứ mà không ai biết chắc là có tồn tại hay không. Có những câu chuyện rất nổi tiếng về việc một người đào được kỳ nam và đổi đời ngay lập tức, nhưng phía sau những câu chuyện đó là hàng trăm, hàng nghìn người khác đi cả đời không tìm được gì. Nghề này không chỉ khó mà còn nguy hiểm. Rừng sâu, thú dữ, bệnh tật, lạc đường, tất cả đều có thể xảy ra. Nhưng họ vẫn đi vì chỉ cần một lần trúng thì mọi thứ sẽ thay đổi. Và đó chính là điều làm cho kỳ nam trở nên đặc biệt. Nó không chỉ là một món hàng mà là một giấc mơ, là canh bạc, là câu chuyện của những người dám đánh đổi. Bạn nghĩ sao về cái giá có thể nói là cực kỳ vô lý đó của kỳ nam? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.